Nhắc đến địa danh du lịch Ninh Bình, không thể không nhắc đến đầm Vân Long. Khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước lớn nhất vùng đồng bằng châu thổ Bắc Bộ. Đầm Vân Long như một bức tranh sơn thủy hữu tình với cảnh vật hoang sơ tuyệt đẹp. Giữa mênh mông đất trời, vẻ đẹp của đầm Vân Long được ví như một viên ngọc trên bản đồ du lịch Ninh Bình. Kim Anh đã có mặt ở tại đầm Vân Long thuộc xã Gia Vân, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Và một hình ảnh vô cùng ấn tượng đã hiện ngay trước mắt của Kim Anh. Đó chính là một bức tranh được mệnh danh là lớn nhất của Việt Nam, có tên gọi là bức tranh Mèo Cào. Và bức tranh này sẽ hứa hẹn một chuyến hành trình vô cùng ấn tượng. Núi Mèo Cào, một trong những ngọn núi đẹp và độc đáo nhất trong quần thể núi đá vôi bao quanh đầm Vân Long. Núi có vách dựng đứng, từ trên núi xuống tận dưới chân, có những vết xước trên đá như những vết cào của mèo. Chính vì có hình dáng đặc biệt như vậy, cho nên người dân ở đây từ thời cổ xưa đã gọi dãy núi đó là núi Mèo Cào. May mắn trong chuyến hành trình này, tôi được ông Trần Xuân Quang, trưởng ban quản lý khu di tích sinh thái đất ngập nước Vân Long, kiêm luôn công việc lái đò, đích thân đưa đi. Gắn với mảnh đất đầm Vân Long này từ khi còn bé, nên ông rất am hiểu về mảnh đất này, cũng như những điểm tham quan thú vị của đầm Vân Long. Ông Quang cho biết, đầm Vân Long xuất xứ không phải là đầm tự nhiên, mà được hình thành do đắp tuyến đê tả ngạn sông đáy nhằm ngăn lụt lội. Từ đó, biến Vân Long thành một vùng đất ngập nước rộng mênh mông, được coi là vùng đất ngập nước lớn nhất Vịnh Bắc Bộ. Cháu ta xuống đi thuyền tre này đi vào khám phá. Đi thuyền tre này, thế tại sao mình không đi thuyền máy cho nó nhanh và tiện hơn ạ? Thứ nhất là cái khu bảo tồn này làm là không được cho thuyền máy vào để khỏi ảnh hưởng tác động đến cái môi trường. Thứ nhất là những cái thủy sinh ở dưới nước. Cái thứ hai nữa là cái thuyền tre này là cái thuyền dân dã bản địa của dân địa phương ở đây, để khai thác cái này cho nó phù hợp với cái khu bảo tồn thiên nhiên. Dạ, thế bây giờ cháu cũng rất là muốn đi vào trong cái khu đầm này lắm rồi. Thì mời cháu xuống. Thuyền nhỏ rời bến, cũng là lúc hành trình khám phá đầm Vân Long của chúng tôi bắt đầu. Mọi thứ dần hiện lên thật nên thơ. Ôm lấy đầm Vân Long hiền hòa phẳng lặng như gương là những dãy núi đá vôi đổ sộ hùng vĩ, như muốn bao bọc, giữ trọn cho nơi đây những nét hồn nhiên mộc mạc và yên ả. Mái chèo cua dưới làn nước trong veo phẳng lặng tựa hồ như tấm gương khổng lồ. Trên chiếc thuyền, tôi có thể ung dung ngắm những núi đá sừng sững, những đám cỏ măng, cỏ lác giữa dòng nước mênh mông và lắng nghe muôn loài sao động giữa không gian thanh tịnh. Mặc dù là đã được nghe nói đến từ trước, tuy nhiên là khi được tận mắt chứng kiến quang cảnh ở đây thì Kim Anh vẫn cảm thấy rất là ấn tượng bởi nét hoang sơ, nên thơ và hữu tình. Trở lại thăm quê, sông Hoàng Long em trôi như làng cóc, kia xuôi canh gà, kia đầm cút quê tôi. Địa hình đầm Vân Long khá đặc biệt. Nước ở đây không sâu mà chỉ tầm từ 1 đến 1,5 mét. Có những khu cỏ lau mọc tùm, chỉ vừa đủ cho một chiếc thuyền tre đi qua. Nhưng có những chỗ lại xuất hiện khoảng nước rộng mênh mông. Và chẳng còn gì thú vị hơn khi trong chuyến hành trình chúng tôi gặp được những người nông dân lao động yêu đời. Thuyền càng đi sâu vào giữa đầm Vân Long, tôi càng cảm thấy mình không phải đang ngao du Ninh Bình nữa, mà như đang đắm mình trong một bộ phim nói về thiên nhiên kỳ vĩ. Ở đó, những dãy núi đá vôi sừng sững mọc lên giữa đồng nước,
khiến bạn thấy nơi đây như một vịnh Hạ Long trên cạn. Cây cỏ lúc xúc tăn cá dưới làn nước trong veo. Các bạn có biết đây là thứ gì không? Đây chính là dong đuôi chó, một loại thủy sinh sống ở tại đầm Vân Long này. Mặc dù là con người và động vật không thể ăn được chúng bởi vì nó có một cái vị rất là đắng, tuy nhiên nó lại có một tác dụng rất là lớn trong việc giữ cho đầm Vân Long được trong vắt và sạch sẽ. Cháu cũng có nghe nói rằng là vịnh này có tên rất là lạ, đó là vịnh không sóng. Vậy tại sao lại có cái tên đặc biệt này ạ? Khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Vân Long thì nó có diện tích là 2.700 ha, thì trong đó có 500 ha là đất ngập nước. Đất ngập nước thì bao quanh bởi những dãy núi đá vôi và khu dân cư. Cho nên vào cái mùa nước nổi ấy, thì là nước ở đây rất là trong mà mát và đẹp, nhưng mà nó không có sóng như ở dưới ngoài biển, cho nên là một số các tour du lịch, các nhà khoa học là để đặt tên là vịnh Hạ Long không sóng. Thế ở đây có những cái gì đặc trưng nhất hả chú? Cái khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Vân Long thì nó 2.700 ha, thì nó có 3 cái hệ sinh thái trên núi đá vôi, hệ sinh thái đất ngập nước và hệ sinh thái khu dân cư. Đấy là những cái sinh thái, thì trong những đó thì khu bảo tồn Vân Long rất nhiều những cái giá trị về khoa học. Thứ nhất là giá trị về khoa học và văn hóa, lịch sử. Hai nữa là giá trị về khoa học và thiên nhiên môi trường. Và đặc biệt là trên cái núi đá vôi thì nay là có cái loại vọc quần đùi trắng linh trưởng quý hiếm của thế giới. Và cái khu bảo tồn này thì có 2 cái được công nhận. Thứ nhất là bức tranh mèo cào được Sách kỷ lục Guinness Việt Nam công nhận, và cái đàn vọc lớn nhất Việt Nam. Vậy nếu như mà cháu muốn du lịch khám phá ở đây thì sẽ có những cái tuyến như thế nào ạ? Du lịch ở đây thì nay có 3 tuyến đi chủ yếu. Tuyến thứ nhất là từ bến thuyền đi hang bóng Cận Trăm, đi bằng thuyền ngắm cảnh thiên nhiên. Tuyến thứ hai là đi xem động vật, thì xem vọc quần đùi trắng trên núi Mèo Cào. Tuyến thứ ba nữa là đi có thể là ngồi thuyền đi thăm như chùa Bái Vọng. Và điểm đến đầu tiên trong chuyến hành trình này của tôi đó là hang bóng. Bác ơi, tại sao ở đây lại được gọi là hang bóng ạ? Đây là gọi là hang bóng, là cái hang bóng này chúng ta biết là nước thứ nhất là rất là trong và sạch và không có rong rêu trong hang. Thứ hai nữa là cái cửa hang là quay mặt vào hướng đông. Buổi sáng khi mặt trời mọc lên nhô cao ngọn núi thì dọi vào đây, dọi thẳng vào trong hang này. Mình có thể ngồi cách trong hang khoảng 4-5 mét, mình nhìn xuống dưới nước thì nhìn những cái, bởi do cái ánh nắng của mặt trời hắt xuống, chúng ta nhìn thấy tất cả những cái núi leo lần trước, tạo thành một cái bức tranh ở dưới mặt nước, cho nên ta gọi là hang bóng. Dạ. Và thì nữa là khi mặt trời lấp chiếu vào đây thì khi ta bơi thuyền, sóng nước hắt lên thuyền hang tạo những cái sóng ở trên này. Đấy, nhìn cái vệt ánh nắng thì trông như cái hoa đá của những cái dàn điện tử của thời cổ. Thật rất là hay. Công nhận là cháu cũng thấy rất là rõ những cái hình thù từ những cái nhũ đá nó dọi phía xuống dưới mặt nước này. Mình cứ tưởng là giống như là ở dưới là nó có những cái đá nó nhô lên, nhưng ra không phải đúng không bác? Cái đấy không phải, cái này là do khi mặt trời ánh nắng vào hắt lên trần hang, nó hắt xuống dưới đáy nước, trông nhìn rất trong, và nhìn những cái hình ở dưới nước thì trông đẹp hơn. Chúng ta nhìn ở trên những cái nhũ đá thì nó phải rong rêu những cái mọc, nhưng khi người ta nát xuống nước thì nhìn trông như được thủy cung ở dưới. Thế nhưng mà cháu vẫn thấy là hình như là chưa có đi vào sâu đúng không ạ? Thì cái này là chúng ta mới đến cửa hang, còn cái hang này là dài 98 mét. 98 mét. 98 mét thì cái cửa hang rộng nhất là cái đầu ngoài là 15 mét, còn có chỗ bên trong thì chỉ có 2-3 mét thôi. Trong hang này nó nhỏ hơn. Dạ. Và cái hang này cái mùa nước to là chúng ta chỉ đi vào được 1/3 hang. Còn do cái trần hang nó bị thấp. Dạ. Thế cái độ sâu mặt nước ở trong hang này nó có khác với cả mặt nước ở phía dưới ở ngoài nói kia chung không? là nó cũng gần giống nhau. Ngoài đây khoảng hơn 1 mét thì trong cũng vậy, vì cái đất bùn ở dưới là trong này là do bị mưa nó xói mòn ở trên núi, dội đất bùn xuống lòng hang. Dạ. Cháu thấy cái nhũ ở đây nó có vẻ hơi khác so với những cái nơi khác. Những cái nhũ chúng ta nhìn thấy đây là như vậy là cái cây đá,
tức là nhũ đá nó mọc hàng năm. Nên như chúng tôi theo dõi nên những chỗ nào mà vết xanh xanh ấy là do cây rêu là vẫn cứ nuôi cái nhũ nó mọc xuống. Tức là nó không cố định như thế này mà nó sẽ dài. Cái này có thêm. thể là như 100 năm sau có thể lên được 1-20 phân. Càng mưa càng nhiều ấy thì xói mòn bên trên nó có những cái chỗ đấy nước nó chảy xuống thì nó cứ nuôi những cái nhũ bám vào những cái thành cái nhũ. Đi sâu vào trong hang bóng, chúng ta có thể chiêm ngưỡng những nhũ thạch đá rủ xuống muôn hình muôn vẻ, được hình thành hàng triệu năm. Những vân đá tuyệt đẹp trong lòng hang. Đây chính là những tạo hóa tuyệt vời của thiên nhiên đã ban tặng cho mảnh đất này. Các bạn thấy không, vách đá và nhũ đá hiện bóng lên trên bề mặt nước rất là rõ. Và đây là một điều rất thú vị bởi vì chúng ta sẽ có một cảm giác giống như được trực tiếp đi lên trên bề mặt của núi đá vậy. Cháu thấy đẹp không? Đẹp lắm bác ạ. Nhũ đá trông in xuống rất là đẹp như một bức tranh dưới nước vậy. Vâng, thế bác ơi, bây giờ cháu muốn đi vào sâu trong hang này thì có được không ạ? Được chứ, nếu chúng ta đi sâu vào trong cuối hang còn là nhũ đá còn đẹp hơn ngoài này. Nhưng vì hiện nay nước to quá chúng ta không vào sâu được, chúng ta chỉ đi được đoạn nữa thôi. Chia tay với hang bóng, chúng tôi lại tiếp tục cuộc hành trình khám phá những điều tuyệt vời mà thiên nhiên đã ban tặng cho vùng đất này. Đích đến chính là những chú vọc sinh sống, một trong những loại động vật quý hiếm đang được bảo tồn tại nơi đây. Tuyệt vời nữa là trước khi đến được nơi có nhiều vọc thì chúng tôi còn được chiêm ngưỡng một đầm sen tuyệt đẹp. Đang là mùa sen nên có thể thấy sen nở rất nhiều và hương thơm tỏa ngát cả một vùng rộng lớn. Một cảm giác thật bình yên khi đắm mình trong hương sắc của hoa sen. Và thật dễ dàng khi chỉ cần với tay là chúng tôi đã có thể hái cho mình những bông hoa sen tuyệt đẹp đang chúm chím nở. Để nhìn thấy được đầm sen là một điều không hề khó. Tuy nhiên ở đây lại có một điểm rất đặc biệt, đó là đầm sen được bao quanh bởi rất nhiều núi đá chập trùng. Và nếu như các bạn muốn tận mắt chứng kiến khung cảnh thanh bình và khoáng đạt như thế này thì hãy đến đây thử một lần nhé. Đây là bức tranh bí ẩn chú vừa giới thiệu cháu ở dưới thuyền. Thế ạ? Nhưng mà cháu chưa thấy bức tranh nào cả chú ạ. Đây tí nữa chúng ta phải té nước lên thì nó mới hiện này lên. Thế thì bây giờ cháu có thể thử luôn được không chú? Được, thì chúng ta xuống dưới kia lấy cái lá sen chúng ta múc nước lên chúng ta té. Dạ vâng. À, ôi, hay quá chú ơi, nó hiện lên rồi. Như vậy là cháu cũng đã có thể là thấy được một vài cái hình rồi. Thế nhưng mà nó là hình gì? Đây là những hình thể hiện trên cái bức họa này có 3 cái chính. Một cái
Bức giữa đây là một người rất là mặt người dã quỷ, tay cầm trượng và chân thì một cái bức hình thứ hai đang nhảy múa và ngồi trên một cái ghế, có thể là đang vui hoặc là đang ca hát hoặc là một cái trò chơi gì đó. Và bên này thì cũng hình chưa rõ, có cả chữ. Vậy những hình này nó có ý nghĩa như thế nào ạ? Cái bức hình này là nó có ý nghĩa thế này. Thứ nhất là đây là những điều bí ẩn và chưa thực sự là nhiều luồng ý kiến và nhiều các nhà khoa học đánh giá. Thì đây là điều bí ẩn. Thứ nhất là cách cái nét vẽ trên này là bằng một cái chất thổ hoàng. Đấy, giữa cây trộn với đất sét, có thể cách chúng ta hàng mấy nghìn năm. Cái thứ hai nữa là những cái nét vẽ thể hiện, thứ nhất là như chúng ta biết đây là cái hình thể hiện là hình ma, hình quỷ hoặc là một cái giáo phái của một cái đạo tặc hoặc là một cái điều bí ẩn đánh dấu một cái triều đại của chúng ta rất xa xưa rồi. Đấy là những cái thời điểm. Thế còn theo các nhà khoa học đánh giá thì có thể là thời Lê Long Đĩnh. Vì cái thời Lê Long Đĩnh thì nó thể hiện đây có thể là một cái ông giáo chủ hoặc một cái đạo phái ở trong một châu một ải nào đó ở địa phương đây bất bình với lại vua chúa, cho nên vẽ lên đây những cái bức này để cho đời sau có thể là suy ngẫm. Dù đó là một bức họa về tâm linh hay phản ánh đời sống của một xã hội vào thời bấy giờ, nhưng có thể nói đây không chỉ là một di sản văn hóa thiên nhiên kỳ thú mà còn là tài liệu khoa học lịch sử quan trọng, làm tiền đề cho những giải mã sâu xa hơn về những bí ẩn mà tổ tiên con người để lại cho hậu thế hôm nay và cho mãi về sau này. Vẫn còn đó những nét chữ chưa thể bình giải, không ai có thể dám chắc rằng đằng sau những bức bích họa ấy còn ẩn chứa những điều gì. Cùng với việc bảo quản nguyên trạng hệ thống bích họa trên vách đá, câu trả lời cần nhiều hơn nữa sự khám phá, nghiên cứu và giải mã của các nhà khoa học. Bức họa lạ hiện nay đã được đưa vào danh mục bức tranh đá tự nhiên độc đáo lớn nhất Việt Nam trên núi đá. Thật sự rất đặc biệt. Cho đến nay thì bức họa này vẫn còn ẩn chứa rất nhiều những điều bí ẩn mà các nhà khoa học vẫn chưa lý giải được một cách chính xác. Thì trong tương lai Kim Anh hy vọng rằng là họ sẽ sớm có câu trả lời cho chúng ta. Để có thể khám phá hết đầm Vân Long thì chúng ta phải mất một ngày. Bên cạnh được đắm chìm trong cảnh sắc tuyệt vời, không chỉ được hít thở không khí trong lành mà chúng ta còn có dịp khám phá hệ sinh thái vô cùng phong phú ở nơi đây. Vì có địa thế là những dãy núi đá vôi cô lập giữa đầm nên nơi đây trở thành chỗ trú ẩn lý tưởng của hàng nghìn động vật, thực vật, thủy sinh lưu trú sinh trưởng bên vách núi, trên bờ hoặc dưới nước. Đặc biệt, ở đây vẫn còn loài cá cuống, một loài côn trùng quý hiếm gần như đã tuyệt chủng ở Việt Nam. Vì thế, Vân Long thu hút khách du lịch không chỉ đến tham quan mà còn để nghiên cứu. Và điều thu hút khách tham quan lớn nhất chính là được chiêm ngưỡng những loài linh trưởng quý hiếm đang sinh sống ở đây là vọc quần đùi trắng. Tính cho đến nay có gần 200 cá thể lớn nhất Việt Nam. Vì có địa thế là những dãy núi đá vôi cô lập giữa đầm nên nơi đây trở thành chỗ trú ẩn lý tưởng cho loài động vật quý hiếm này. Ba ơi, sắp đến cái đoạn mà có con vọc trắng chưa ạ? Sắp đến rồi. Giờ chúng ta cứ đi là sẽ nhìn thấy đây, chúng sẽ chỉ chậm. Dạ. Kia đấy trên núi về đấy, đang chạy một bầy đấy. Bầy này là có hơn chục con này. Ui. Đấy. Trắng như thế rồi. Đấy. Đây gọi là vọc mông trắng, một trong 20 loài linh trưởng của thế giới có nguy cơ bị tuyệt chủng. Thường thì chúng sẽ xuất hiện vào thời điểm nào ạ? Thường thì buổi sáng hoặc buổi chiều thì xuất hiện được nhiều hơn, và giữa trưa nắng thì có hôm thấy hôm không. Vâng. Nên nó chia làm nhiều bầy đàn. Dạ. Nhưng
Nhưng mà cháu thấy ở trên này đa phần đều là có cây xanh không thôi, chứ nó không có cây ăn quả ấy, thì chúng sẽ ăn những loại thức ăn gì Vọt ạ? thì ăn bằng lá cháu ạ. Trên Ăn núi lá là à? chủ yếu ăn bằng lá. Lá mà nó chỉ mất 1/2/3 lá thôi. Nhưng mà cụ thể là nó sẽ ăn những loại thực Tất vật cả nào? những cái lá cây ở trên ấy là một số cái lá không phải cái lá nào nó cũng ăn được. Để có thể bắt gặp được những loài vọc này không phải là điều khó. Chỉ cần kiên nhẫn một chút và biết chọn thời điểm là vào sáng sớm hoặc chiều muộn, chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy chúng. Có thể là một con, hoặc nếu may mắn, chúng ta có thể gặp cả bầy chuyền tay trên cây hoặc đu mình trên những mỏm núi đá vôi. Đây chính là một trải nghiệm thú vị đối với khách tham quan nơi đây. It's great. So it's really peaceful, and we love people. Vietnamese people are really nice, and we've just seen a monkey, so it's very impressive. Yeah, I see. very cool. Lots of birds and very close to nature, and so that's very I nice. agree with them. Like it's very beautiful. The rocks are cool. It's monkey. I love it. Điều đặc biệt nữa phải kể đến vùng đất này chính là sự có mặt của đàn cò trắng, mà có thời điểm lên đến hàng nghìn con về đây trú ẩn. Bãi lau sậy giữa đầm là nơi làm tổ của nhiều loại chim. Thời điểm thích hợp nhất trong ngày có thể ngắm nhìn đàn cò là buổi chiều muộn. Lúc này, mặt trời buông trên đầm, hình ảnh những đàn cò bay dập dờn đã tạo nên một cảm giác vừa thơ mộng vừa bình yên. Đây là lần đầu tiên tôi đến đây, phong cảnh rất đẹp và mỹ mãn. Điểm này còn đang giữ được vẻ đẹp tự nhiên và được bảo tồn rất là tốt. Tôi hy vọng lần thứ 3 tôi quay về vẫn được như thế này. Đối với khu du lịch sinh thái Vân Long với cái diện tích là 2.643 ha, đó là một cái khu du lịch mà đất ngập nước lớn nhất của Vịnh Bắc Bộ. Và đây có nhiều cái hang động đẹp, có nhiều cái cảnh quan thiên nhiên gần gũi với cái khách du lịch, đặc biệt là với khách du lịch nước ngoài về với Vân Long. Với cái đặc điểm tình hình như vậy thì Ủy ban nhân dân huyện Gia Viễn dưới sự chỉ đạo của Thường trực huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện Gia Viễn lên xây dựng một cái kế hoạch tổng thể về phát triển kinh tế và cũng như là cái phát triển du lịch, thì là đưa cái ngành du lịch trở thành một cái thế mạnh mũi nhọn, đặc biệt là đối với cái vùng đệm vùng nước Vân Long. Thì phải giữ được là các cái chỉ tiêu, chỉ số về cái phát triển du lịch, các cái lượng khách du lịch cũng như là các cái loại hình du lịch ở cái vùng đất ngập nước Vân Long. Để có thể tự khám phá được tất cả những địa điểm du lịch ở đây thì chúng ta có khá nhiều phương tiện khác nhau. Tuy nhiên là một chiếc xe đạp giống như thế này cũng là một lựa chọn không tồi. Chẳng còn gì thú vị bằng một buổi chiều mát mẻ, chúng ta được lang thang trên triển đê để thỏa thê, hít thở khí trời và cảm nhận được không khí cực kỳ tuyệt đẹp ở vùng quê yên ả. Vân Long thích hợp cho những ai yêu về đẹp hoang sơ, khao khát trải nghiệm và khám phá những khung cảnh thiên nhiên xinh đẹp mà mộc mạc, tinh khôi. Bức tranh thiên nhiên khéo vẽ, hòa quyện cùng những con người dung dị chân phương mới tuyệt vời và trọn vẹn làm sao. Cứ mải miết theo những vòng xe, chúng ta sẽ có cơ hội được tham quan một di tích rất nổi tiếng nơi đây.
thân mến, khi đặt chân đến với huyện Gia Viễn thì một nơi chúng ta không thể bỏ qua đó chính là khu cờ lau tập trận của vua Đinh Bộ Lĩnh. Theo truyền thuyết thì thuở nhỏ vua Đinh Bộ Lĩnh cùng với lũ trẻ đã chăn trâu và bày binh bố trận, lấy bông lau làm cờ. Khu này cũng vẫn nằm trong khu bảo tồn đất ngập nước Đầm Vân Long. Bác chào cháu. Bác ơi, cháu là Kim Anh. Rồi. Thì, ngày hôm nay cháu đến thăm khu bảo tồn này. Cháu cũng được biết đây là khu cờ lau tập trận của vua Đinh Bộ Lĩnh. Cháu rất là muốn tìm hiểu thêm về nơi này. Bác có thể giúp đỡ cháu được không? Thế này cháu này, đây là khu di tích cờ lau tập trận của vua Đinh Thiên Hoàng thời niên thiếu. Tức là bây giờ là gọi là nơi vua khởi nghiệp đấy. Đấy, từ thời Trân Châu, cụ Trân Châu ở ngoài bên kia núi kìa. Thế cụ vào đây tập trận, gọi là cờ lau tập trận. Đấy. Thế thì trong động Hoa Lư này thì gồm có 2 đền. Đền chính thì thời xa xưa các cụ gọi thờ là thờ Thánh Nguyễn Minh Không. Nhưng trong đền thờ Thánh Nguyễn Minh Không thì còn lại bức đại tự là 3 chữ Hoa Lư Động. Thì vì có 3 chữ Hoa Lư Động đó thì nhà nước mới công nhận cấp bằng di tích. Thế đây là nơi khởi nghiệp của vua Đinh Thiên Hoàng thời niên thiếu. Dạ, thế bây giờ cháu có thể vào trong kia để thắp hương được không ạ? Được, các cháu vào thăm khu di tích rồi là thắp hương cho các cụ. Dạ, vâng. Thế bác có thể dẫn cháu vào trong. Mời các cháu. Bác vẫn cứ cách. Theo ông Quang cho biết, hàng năm vào dịp đầu xuân mới, tại nơi đây lại diễn ra lễ hội Thung Lau, hay còn gọi là lễ hội Động Hoa Lư. Động Hoa Lư là căn cứ đầu tiên của sứ quân Đinh Bộ Lĩnh đối với sự nghiệp thống nhất Giang Sơn ở thế kỷ thứ 10. Động nằm cách cố đô Hoa Lư khoảng 15 km và cách thành phố Ninh Bình 20 km. Là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia. Tuy được gọi là động, nhưng di tích này là một thung lũng lớn, khoảng 16 mẫu nằm lộ thiên, được bao bọc bởi các ngọn núi vòng cung. 4 bề động Hoa Lư được núi đá bao quanh vô cùng kiên cố, chỉ có một lối vào duy nhất. Để nhớ ơn công của vua Đinh Bộ Lĩnh, nên địa phương đã lập đền thờ này để du khách thập phương về chiêm bái. Với những cảnh quan tuyệt đẹp và hoang sơ, gắn liền với những di tích đậm chất lịch sử văn hóa, khu bảo tồn đất ngập nước Vân Long đang là điểm đến được yêu thích của khách du lịch trong nước và thế giới.